Ngô Đình Cẩn sinh năm 1912, mất năm 1964, là em trai của Tổng thống Việt Nam Cộng hòa Ngô Đình Diệm. Ngô Đình Cẩn được giao làm cố vấn Trung Phần, phụ trách miền Trung và cao nguyên Trung Phần. Năm 1964, sau khi Tổng thống Ngô Đình Diệm bị đảo chính vào ngày 1 tháng 11 năm 1963, ông bị bắt giam ở Chí Hòa và bị kết án tử hình vào ngày 22 tháng 4 và đem ra xử bắn vào lúc 18 giờ 20 phút ngày 9 tháng 5 năm 1964. Đây là hình ảnh cả gia đình Tổng thống Ngô Đình Diệm, ông Ngô Đình Cẩn đứng thứ ba từ phải sang. Thêm một ảnh chụp khác cả gia đình Tổng thống Ngô Đình Diệm, ông Ngô Đình Cẩn đứng thứ nhất từ trái sang. Ảnh chụp gia đình họ Ngô ở Huế, từ trái sang ông Ngô Đình Nhu, Ngô Đình Cẩn, Ngô Đình Diệm là người quay lưng. Sáng ngày 5 tháng 11 năm 1963, Ngô Đình Cẩn được đưa từ Huế vào Sài Gòn và bị giam tại khám Chí Hòa. Luật sư bào chữa Võ Văn Quang đang nói chuyện với Ngô Đình Cẩn trong giam Chí Hòa. Trong thời gian bị biệt giam, sức khỏe của ông giảm sút trầm trọng đến nỗi không đi được. Hình ảnh ông Ngô Đình Cẩn đang ngồi cầu nguyện. Phiên xử án ông Ngô Đình Cẩn và bút tích của ông. Ảnh chụp ông Ngô Đình Cẩn được hộ tống đến tòa án vào ngày 6 tháng 2 năm 1964. Một hình ảnh khác của ông Ngô Đình Cẩn được hộ tống tới tòa án vào ngày 16 tháng 4 năm 1964. Thêm một hình ảnh khác của ông Ngô Đình Cẩn được hộ tống đến tòa án vào ngày 17 tháng 4 năm 1964. Hình chụp ông Ngô Đình Cẩn trong phiên tòa ngày 22 tháng 4 năm 1964, phiên tòa tuyên án tử hình cho ông Ngô Đình Cẩn. Ông Ngô Đình Cẩn được hộ tống đến tòa án ngày 23 tháng 4 năm 1964, một ngày sau khi bị kết án tử hình. Ngày 9 tháng 5 năm 1964, ông Ngô Đình Cẩn bị xử bắn tại Sài Gòn, được an táng tại nghĩa trang sân bay Tân Sơn Nhất. Cảnh sát gỡ trói sau khi vụ tử hình của ông Ngô Đình Cẩn được thực hiện xong vào ngày 9 tháng 5 năm 1964. Ông được chôn tại nghĩa trang sân bay Tân Sơn Nhất, về sau quy tụ về nghĩa trang Lái Thiêu ở tỉnh Bình Dương, nơi ông Ngô Đình Diệm, Ngô Đình Nhu và mẹ Phạm Thị Thân cùng an nghỉ. Trên bia mộ có khắc tên huynh, đó chính là phần mộ của Ngô Đình Diệm. Và phần bia có khắc tên Phạm Thị Thân, đó là mẹ của Ngô Đình Diệm và Ngô Đình Cẩn.